Chào anh em làm nhôm kính nhá. Hôm nay kho máy nhôm muốn giới thiệu với anh em là con máy cắt thế hệ mới 09. Con này là tích hợp với cả cắt ke các bạn. Con này là hàng mới nhất hiện tại về trong kho máy nhôm nhá. Ờ, Thiết kế khung sườn của nó rất là chắc chắn các bạn ạ. Cái này là cắt nó không bị rung. Quan trọng là cắt nó có chuẩn hay không là do khung gầm của máy ấy, nó có chắc chắn hay không. Kể cả như các bạn mà đang sử dụng máy ở nhà ấy, nếu mà kê nó không cân ấy, thì cắt rất là dễ bị sai lệch độ. Con này là tích hợp vào cắt ke các bạn nhé.